vẫn thầm lặng đấy, mạnh mẽ đôi bàn tay. Đôi mắt luôn hy vọng khát khao sôi sục cùng quyết chiến đại dịch. Dù nhiều gian nan vẫn thấy anh cười, sức mạnh cho bao người. Cùng anh em sát cánh không rời, trao niềm tin muôn nơi. Tôi thấy như đang bừng sáng chiều trái tim Việt Nam. Cần lắm những con người góp thêm hy vọng, thêm vững tin kiên cường. Dù nhiều gian lao thách thức vô hình, chúng ta không một mình. Cùng nhau giữ đất nước yên bình, chung vòng tay yêu thương. Việt Nam ta hướng về khát vọng chiến thắng, ước mơ giữ trong ánh mắt, dâng đầy tình yêu mãi trong tim này. Việt Nam ta